especially looking at how their behavior is affected by the place they live in. I'd like to continue this in today's lecture. Today I'd like to talk about a study that was done to measure the pace of life. Và đặc biệt là xem hành vi của họ thì bị ảnh hưởng bởi nơi họ sinh sống. Tôi muốn nói tiếp về điều này trong bài giảng ngày hôm nay. Hôm nay tôi sẽ nói về một nghiên cứu được thực hiện để đo lường nhịp độ của cuộc sống. The study compares different cities around the world and asks the question, how and why do different places in the world have different paces of life? Các nghiên cứu so sánh về các thành phố khác nhau trên thế giới đã đặt ra một câu hỏi: làm cách nào và tại sao những nơi khác nhau trên thế giới có những nhịp độ cuộc sống khác nhau? As you probably know, pace tends to be part of how we describe the atmosphere of the place. If you've traveled a bit or read about life in different places, you know that the pace of life differs in different cultures and places, right? Như bạn có thể biết, nhịp độ có xu hướng là một phần trong cách chúng ta mô tả bầu không khí của một nơi. Nếu bạn đã ít lần đi du lịch hoặc đọc về cuộc sống ở những nơi khác nhau, bạn sẽ biết rằng nhịp độ thì khác nhau ở các nền văn hóa và địa điểm khác biệt. Có phải như vậy không? But why are some places faster than others? What exactly are the factors that make up the differences in pace of life? Before we discuss this question, I want to make sure that we all have the same idea about the meaning of pace of life. Nhưng tại sao nhịp độ ở một số nơi thì nhanh hơn những nơi khác? Chính xác là những yếu tố đã tạo nên sự khác biệt trong nhịp độ cuộc sống. Trước khi chúng tôi thảo luận câu hỏi này, tôi muốn đảm bảo rằng tất cả chúng ta đều có chung một ý tưởng về ý nghĩa nhịp độ của cuộc sống. By pace of life, I mean the speed at which life is lived or business is carried out. Okay? Let me get that up for you. Theo nhịp độ của cuộc sống có nghĩa là nhịp độ mà cuộc sống được tồn tại hoặc việc kinh doanh được thực hiện. Hãy để tôi chỉ cho bạn. So what specific characteristics of places and cultures make them slow or fast? One social psychologist, a fellow named Robert Levine, a professor at California State University in Fresno, California, created a study that allowed researchers to analyze some data, some numbers. Vì vậy, những đặc điểm cụ thể của các địa điểm trong các nền văn hóa khiến chúng chậm hoặc nhanh. Một nhà tâm lý học xã hội tên là Robert Levine, giáo sư tại Đại học bang California ở Fresno, California, đã tạo ra một nghiên cứu cho phép các nhà nghiên cứu phân tích một số dữ liệu và một vài con số. Accurately define the pace of life of a place. He wanted to know the answer to this question. What makes a place have a slow or fast pace? Here's how he and his researchers went about it. Điều đó có thể xác định chính xác nhịp độ cuộc sống của một nơi. Anh ấy muốn biết câu trả lời cho câu hỏi này. Những gì làm cho một nơi có nhịp độ chậm hoặc nhanh? Đây là cách mà anh ấy và các nhà nghiên cứu của anh ấy đã nói về nó. They analyzed and compared 31 different cities around the world. They looked at 3 different factors. Let me put them up here so you can follow. Right. What is the average walking speed of the place? Họ đã phân tích và so sánh 31 thành phố khác nhau trên thế giới. Họ đã xem xét 3 yếu tố khác nhau. Hãy để tôi nói điều này để bạn có thể theo dõi. Tốc độ đi bộ trung bình của nơi này là bao nhiêu? To measure that, he
randomly selected people, both men and women, and watched the speed at which they walked in crowded downtown areas. He watched them as they walked a distance of 60 feet, or about 20 meters. Để đo lường điều đó, anh ta chọn ngẫu nhiên người, cả đàn ông và phụ nữ, và theo dõi tốc độ mà họ đi bộ ở các khu vực trung tâm thành phố đông đúc. Anh ta nhìn họ khi họ đi bộ một quãng đường dài 60 feet hoặc khoảng 20 mét. Second, he looked at speed in the workplace. Now, he did this in an interesting way. He went to post offices all around the world. Yes, that's right. Post offices. And he measured how long it took a postal clerk to sell someone a stamp. Thứ hai, anh ấy nhìn vào nhịp độ ở nơi làm việc, và chúng tôi thấy đây là một cách thú vị. Anh ấy đã đến các bưu điện trên toàn thế giới. Đúng rồi, và anh ấy đã đo mất khoảng bao lâu cho việc một nhân viên bưu điện bán cho ai đó một con tem. They measured the time that passed between when a clerk received the money and the customer received the stamp. They looked at how much time that took. Okay? Are you with me so far? Yeah? Okay. Họ đã đo thời gian trôi qua giữa lúc khi một nhân viên nhận được tiền và khách hàng nhận được tem. Họ đã xem rằng mất bao nhiêu thời gian. Bạn hiểu những gì tôi đang nói chứ? Được rồi. The third thing he looked at was how interested a place was in keeping accurate time on clocks. So, the researchers went to 15 randomly chosen banks and looked at their clocks. Then they compared the time on these clocks to the time reported by the phone company. You know what I mean. When you call the... Điều thứ ba anh ấy xem là một nơi thú vị như thế nào trong việc xử thời gian chính xác của đồng hồ. Vì vậy, nhà nghiên cứu đã đến 15 ngân hàng được chọn ngẫu nhiên và nhìn vào đồng hồ của họ. Sau đó họ so sánh thời gian trên những chiếc đồng hồ này với thời gian được báo cáo bởi công ty điện thoại. Bạn biết tôi chứ? phone company to learn the time of day from a recorded voice. That time is considered to be very accurate. So, the researchers looked at these factors during the workday in 31 different cities around the world to get a specific idea of pace. Khi bạn gọi cho công ty điện thoại để tìm hiểu thời gian trong ngày, từ một giọng nói được ghi lại, thời gian đó được coi là rất chính xác. Vì vậy, các nhà nghiên cứu đã xem xét các yếu tố này trong ngày làm việc tại 31 thành phố khác nhau trên thế giới để có được một ý tưởng cụ thể về nhịp độ. By looking at these factors, the researchers came up with a rating of overall pace of life, the overall sense of time urgency. Let's look at a few highlights from this survey. Bằng cách nhìn vào các yếu tố này, các nhà nghiên cứu đã đưa ra một đánh giá về nhịp độ tổng thể của cuộc sống, ý thức tổng thể về thời gian khẩn cấp. Hãy xem xét một vài điểm nổi bật từ cuộc khảo sát này. The survey, by the way, was conducted in the late 1990s, so there may be some changes from what we would find in the same countries today. Okay. Cuộc khảo sát bằng cách này được thực hiện vào cuối những năm 1990, vì vậy có thể có một số thay đổi so với những gì chúng ta sẽ tìm thấy ở cùng một quốc gia ngày nay. In the fastest category, Switzerland is in first place with high ranking in all three areas. Their clock accuracy ranked first. Then comes Ireland and Germany, and Japan came in fourth. Really, these top four countries were all very similar. Trong phân loại nhanh nhất, Thụy Sĩ ở vị trí đầu tiên với thứ hạng cao trong cả ba lĩnh vực. Nó có độ chính xác được xếp hạng đầu tiên. Sau đó là Ireland, Đức và Nhật Bản đứng thứ tư. Thực sự bốn quốc gia hàng đầu này đều rất giống nhau. Let's look now at places where life is slow. The slowest countries were all non-industrialized countries, meaning there is not much industry.
not many factories producing products. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào những nơi mà có cuộc sống chậm. Các quốc gia chậm nhất là tất cả không phải là các nước công nghiệp, có nghĩa là các nước này không có nhiều ngành công nghiệp, không có nhiều nhà máy sản xuất các sản phẩm. You can see here that they are from the Middle East, Syria, Asia, Indonesia, and Latin America, El Salvador, Brazil, and finally Mexico. Bạn có thể thấy ở đây rằng đó là các nước đến từ Trung Đông, Syria, châu Á, Indonesia và Mỹ Latin, El Salvador, Brazil và cuối cùng là Mexico. So, what are the common factors in the countries at the top and those at the bottom of the list? For these experiments and other studies, the researchers found 5 main factors that affect the pace of life in cultures around the world. Vì vậy, các yếu tố phổ biến ở các quốc gia ở đầu và cuối danh sách là gì? Đối với các thí nghiệm này và những nhà nghiên cứu khác, các nhà nghiên cứu đã tìm thấy 5 yếu tố chính ảnh hưởng đến nhịp độ cuộc sống trong các nền văn hóa trên khắp thế giới. Let's look at those. People tend to move faster in places with vital economies, lots of money changing hands. A high degree of industrialization, lots of companies. Larger populations, many. Hãy nhìn vào những điều đó. Mọi người có xu hướng di chuyển nhanh hơn ở những nơi có nền kinh tế quan trọng, có rất nhiều tiền chuyển đổi từ tay người này đến người khác, một mức độ cao của rất nhiều nền công nghiệp hóa các công ty, dân số lớn hơn. Many people. Cooler climates, not the hot ones. And cultures that value individualism versus valuing the group. Interesting, don't you think? Unfortunately, we can't get into this discussion now. We'll talk about these details in the next class. Right? Nhiều người không phải là những người nóng tính và các nền văn hóa xem trọng chủ nghĩa cá nhân so với việc định giá nhóm. Thật thú vị, bạn không nghĩ sao? Không may rằng chúng ta không thể tham gia vào cuộc thảo luận này bây giờ.